Cảm ơn các em yêu của tôi. Ok, thank you, bye bye. Hẹn gặp lại trong ngày gần nhất. Bye bye, tạm biệt con nhỏ bên ngoài. Nó còn vô nó hung tôi nữa từ. Đi chơi. Trời ơi, nó hung tôi xong rồi. Tôi nói cái nó tát đầu tôi, mọi người ơi, ghê quá không? Được rồi, chờ xíu tôi tắt stream tôi ra, tôi đấm nhỏ này cái. Bye bye nha, cảm ơn mọi người đã ủng hộ. Xin cảm ơn rất nhiều, bye bye.